Jinbo xin gửi lời chào đến quý vị khán giả của Gala Nhạc Việt. Và sắp tới đây thì Jinbo sẽ tham gia một tiết mục trong chương trình Gala Nhạc Việt 2024 và ca khúc được mang tên là Miền Tây Chơi Tết, một sáng tác của anh Nguyễn Hồng Thuận. Và quý vị khán giả và các bạn nhớ đón xem nha. Yeah.